Sáng ngày 18 tháng 10 năm 2025, tại Trung tâm Sự kiện Trống Đồng Palace, số 172 Trường Chinh, phường Lê Thanh Nghị, thành phố Hải Phòng, lễ ra mắt Hội Doanh nghiệp Doanh nhân Cộng đồng họ Bùi Việt Nam đã được tổ chức trong không khí trang trọng, ấm áp và đầy tinh thần đoàn kết. Buổi lễ vinh dự được đón tiếp: 1. Ông Bùi Ngọc Phi, Chủ tịch Cộng đồng họ Bùi Việt Nam. 2. Ông Bùi Mạnh Hùng, Phó Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng. 3. Ông Bùi Ngọc Duy, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Hưng Yên. 4. Bùi Văn Tuấn, Chủ tịch Tập đoàn Delta E và C, Chủ tịch Hội đồng Doanh nghiệp Việt Trung, Chủ tịch Quỹ vì Tương lai. 5. Ông Bùi Trọng Tấn CT, Tổng Giám đốc Tập đoàn KLB. 6. Liên đoàn Lao động, Thương mại và Công nghiệp Duyên Hải Bắc Bộ. 7. Hiệp hội Phát triển Văn hóa Doanh nghiệp Việt Nam khu vực Hải Phòng. 8. Ban chấp hành Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Hải Dương. 9. Ông Trần Bá Đính, Chủ tịch Ban chấp hành lâm thời Hội Doanh nghiệp Doanh nhân họ Trần Việt Nam. 10. Câu lạc bộ Doanh nhân họ Phạm Hải Dương. 11. Ban chấp hành Hội Nữ Doanh nhân Hải Phòng. 12. GT3HD Hải Dương. 13. Hiệp hội OCOP Doanh nhân DNS Hải Dương. 14. Câu lạc bộ Doanh nhân họ Nguyễn Hải Dương. 15. Phó Chủ tịch Cộng đồng họ Bùi Việt Nam, Chủ tịch Cộng đồng họ Bùi Hải Phòng ông Bùi Văn Tân. 16. Ban chấp hành Cộng đồng họ Bùi Việt Nam, Chủ tịch Cộng đồng họ Bùi Thái Bình. 17. Cộng đồng họ Bùi Hà Nội. 18. Ban chấp hành Cộng đồng họ Bùi Nam Định. Các ông, bà trong Ban Thường trực, Văn phòng Cộng đồng họ Bùi Việt Nam. Chủ tịch Cộng đồng họ Bùi các tỉnh, thành phố. Đại diện Ban Dâu Gái, Ban Truyền thông Cộng đồng họ Bùi Việt Nam và gần 200 đại biểu, khách mời danh dự đến từ khắp mọi miền Tổ quốc đã đến dự và tặng hoa chúc mừng.